Cập nhật diễn biến xung đột ở Đông Âu. Truyền thông Nga đưa tin Moscow tung sát thủ bất bại đã phá cơ sở quân sự của Ukraine. Trong khi đó, Ukraine nói tấn công quân Nga ở phía bắc Kherson. Đáng chú ý, Mỹ quan ngại cảnh bộ ba kình địch Nga, Iran, Triều Tiên hợp lực. Ở diễn biến khác, Nga thất bại trong nỗ lực yêu cầu Liên Hợp Quốc điều tra việc Mỹ-Ukraine phát triển vũ khí sinh học. Moscow nói mục tiêu cuối cùng của phương Tây là phá hủy tiềm lực quân sự và kinh tế Nga. Ông Boris Johnson cho rằng ông Putin sẽ không dùng vũ khí hạt nhân ở Ukraine. Đệ nhất phu nhân Ukraine khẩn cầu, chúng tôi sẽ mất nước nếu thế giới chia rẽ. Tất cả sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Chào mừng quý vị đang đến với chương trình Thời sự quốc tế. Những tin tức mới nhất liên quan đến xung đột ở Đông Âu cùng những diễn biến trên thế giới sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Hôm 2 tháng 11, hãng thông tấn nhà nước Nga RIA Novosti dẫn nguồn tin giấu tên từ Bộ Quốc phòng Nga cho biết các oanh tạc cơ tầm xa của Moscow bao gồm Tu-22M3 và Tu-22M3M phiên bản nâng cấp được cho là đang sử dụng tên lửa hành trình chống hạm KH-32 mới, còn được gọi là sát thủ diệt hạm, để tấn công chính xác vào các cơ sở hạ tầng quân sự của Ukraine. Nguồn tin lưu ý, KH-32 được phát triển từ tên lửa hành trình chống hạm KH-22 có xuất xứ từ Liên Xô. Sau đó, được tinh chỉnh để trang bị trên oanh tạc cơ phiên bản nâng cấp Tu-22M3M. Hiện, một số Tu-22M3M đã được chuyển đổi để trang bị các KH-32 mới. Trước khi phát động chiến dịch quân sự ở Ukraine, Nga từng tuyên bố sẽ nâng cấp 30 máy bay ném bom Tu-22M3 lên phiên bản Tu-22M3M. Tuy nhiên, cho đến nay chỉ có 4 chiếc được nâng cấp. Nguồn tin của RIA Novosti cho biết, những chiếc Tu-22M3 được nâng cấp để có thể nhận các nhiệm vụ phóng tên lửa hành trình chống hạm siêu âm KH-32 mới vào các cơ sở hạ tầng quân sự của Ukraine. Khả năng tấn công mục tiêu mặt đất hiệu quả và chính xác của tên lửa đã được chứng thực trong môi trường chiến đấu. Người này cũng lưu ý thêm, không một tên lửa KH-32 nào bị hệ thống phòng không Ukraine đánh chặn. Hiện những tin tức liên quan đến mặt trận ở Đông Âu chưa thể được kiểm chứng độc lập. Trong khi đó, Kyiv cũng đang nỗ lực phản công. Hôm 2 tháng 11, các binh sĩ Ukraine đã bắn lựu pháo tự hành 2S-1 Vodika từ thời Liên Xô vào các vị trí của quân đội Nga ở phía bắc Kherson. Các binh sĩ Ukraine nhanh chóng rời khỏi vị trí khai hỏa sau khi hoàn thành nhiệm vụ. Đứng gần các khẩu lựu pháo, lính Oleksandr nói với Reuters, điều quan trọng nhất là tất cả mọi người đều sống sót trở về và khỏe mạnh. Chúng tôi đang chiến đấu trên sân nhà nên nắm rõ mọi địa hình ở đây. Hiện, những tin tức liên quan đến mặt trận ở Đông Âu chưa thể được kiểm chứng độc lập. Ở diễn biến khác đáng chú ý, theo Newsweek, một số vấn đề đối ngoại cấp bách nhất mà Mỹ phải đối mặt ở châu Âu, Đông Á và Trung Đông đang bùng phát cùng một lúc, khi các quan chức nước này cáo buộc Triều Tiên cùng Iran cung cấp vũ khí để Nga triển khai tại mặt trận ở Ukraine. Hôm 2 tháng 11, phát ngôn viên Hội đồng An ninh Quốc gia Mỹ John Kirby chia sẻ với báo giới rằng Bình Nhưỡng đang bí mật hỗ trợ hoạt động quân sự của Nga ở Ukraine bằng cách cấp lượng đáng kể đạn pháo thông qua các chuyến hàng được ngụy trang, như thể điểm đến là các quốc gia Trung Đông và Bắc Phi. Ông Kirby cũng nhắc đến khả năng Iran chuyển máy bay không người lái cùng tên lửa đất đối không cho Nga. Khi được hỏi về việc cả ba quốc gia mà Mỹ xác định là mối nguy trong tài liệu chiến lược gần đây đang phối hợp với nhau, ông Kirby nói rằng Hoa Kỳ nhận thấy mối quan ngại lớn hơn so với khi Nga lần đầu phát động chiến dịch ở Ukraine hồi tháng 2. Theo ông Kirby, khi đó Moscow không dựa vào bất kỳ nguồn hỗ trợ nào từ nước ngoài. Theo ông Kirby, khi Nga tiếp tục bị Ukraine giành lại lãnh thổ, mất binh lính, Tổng thống Vladimir Putin sẵn sàng tìm kiếm sự hỗ trợ từ bên ngoài. Điều đó cho thấy, giữa lúc nền kinh tế bị cô lập, ngành công nghiệp quốc phòng của Nga không thể theo kịp tốc độ cung cấp vũ khí cần thiết cho cuộc chiến ở Ukraine. Tuy nhiên, đó cũng là dấu hiệu chỉ ra ông Putin đang nhân đôi nỗ lực duy trì xung đột ở Đông Âu. Dù vậy, phía Mỹ lưu ý rằng sự hỗ trợ nếu có của Triều Tiên hoặc Iran đều không đủ xoay chuyển cục diện xung đột ở Ukraine. Washington đang xúc tiến các biện pháp giải trình thích hợp đối với hai nước này bắt đầu từ Liên Hợp Quốc. Được biết, cả Nga, Triều Tiên và Iran đều nhiều lần bác bỏ các cáo buộc từ Mỹ.
Liên quan đến căng thẳng xoay quanh thỏa thuận ngũ cốc ở Biển Đen giữa Nga và Ukraine do Thổ Nhĩ Kỳ và Liên Hợp Quốc làm trung gian, Reuters dẫn lời Tổng thống Volodymyr Zelensky cho biết, hôm 2 tháng 11, máy bay phản lực của Nga đã bắn 2 tên lửa hành trình qua hành lang Biển Đen, tuyến đường biển dùng để xuất khẩu ngũ cốc của Ukraine, hay còn gọi là hành lang ngũ cốc. Nhà lãnh đạo nói, các vụ phóng này diễn ra gần như mỗi ngày, đe dọa trực tiếp đến hoạt động xuất khẩu lương thực. Cùng ngày, Nga tuyên bố tiếp tục tham gia thỏa thuận ngũ cốc, do đã được Ukraine đảm bảo không dùng hành lang ngũ cốc ở Biển Đen để tiến hành các hoạt động quân sự chống lại Moscow. Ukraine chưa bình luận về thông tin này. Kyiv chỉ phủ nhận việc dùng hành lang vận chuyển lương thực để tấn công quân đội Nga. Ở diễn biến khác, theo Reuters, hôm 2 tháng 11, Nga đã thất bại trong nỗ lực yêu cầu Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc thiết lập một cuộc điều tra chính thức về cáo buộc mà nước này đưa ra rằng Washington và Kyiv triển khai chương trình vũ khí sinh học ở Ukraine. Mỹ-Ukraine đã phủ nhận điều này. Được biết, chỉ có Trung Quốc bỏ phiếu ủng hộ dự thảo nghị quyết mà Nga đệ trình. Mỹ, Anh, Pháp bỏ phiếu chống, trong khi 10 thành viên hội đồng còn lại bỏ phiếu trắng. Các quan chức của Liên Hợp Quốc từ lâu đã nói rằng họ không biết gì về bất kỳ chương trình vũ khí sinh học nào ở Ukraine. Nga đã nhiều lần nêu quan ngại về vũ khí hóa học và sinh học ở nước láng giềng tại Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc kể từ sau khi phát động chiến dịch quân sự đặc biệt ở Ukraine vào ngày 24 tháng 2. Mỹ và các đồng minh đã chỉ trích Nga gây lãng phí thời gian của hội đồng và truyền bá các thuyết âm mưu. Ở diễn biến khác, theo TASS, Bộ trưởng Quốc phòng Nga Sergei Shoigu đã có cuộc họp cấp bộ trưởng với giới chức quân sự Belarus vào hôm 2 tháng 11. Tại đây, ông Shoigu tuyên bố, phương Tây đang tìm cách phá hủy nền kinh tế và tiềm lực quân sự của Nga, khiến nước này không thể theo đuổi chính sách đối ngoại độc lập. Đồng thời, Bộ trưởng Shoigu chỉ ra rằng các lực lượng NATO được thiết lập để răn đe Nga đã tăng gấp đôi quy mô kể từ khi Moscow tiến hành chiến dịch quân sự đặc biệt ở Ukraine. Phát biểu tại cuộc họp, Bộ trưởng Shoigu cho biết khối quân sự NATO đã bắt đầu tăng cường hiện diện ở Trung và Đông Âu, cũng như ở các nước vùng Balkan và Baltic. Cụ thể, đội quân do Mỹ dẫn đầu đã tăng lên hơn 30.000 người kể từ tháng 2 và có thể tăng thêm trong tương lai gần. Theo Bộ trưởng, việc các lực lượng phương Tây tập trung đông đảo như vậy là mối đe dọa không chỉ đối với Nga mà còn đối với cả đồng minh Belarus. Trước tình hình trên, ông Shoigu nhấn mạnh, hiện tại, nhiệm vụ ưu tiên của Bộ Quốc phòng Nga là nâng cao khả năng quốc phòng của Nga và các nước đồng minh, trong đó có Belarus. Quan chức quốc phòng hàng đầu của Nga còn lưu ý thêm rằng, mục tiêu cuối cùng của phương Tây trong cuộc đối đầu với Moscow là phá hủy nền kinh tế, tiềm lực quân sự và tước bỏ chính sách đối ngoại độc lập của nước này. Không nghi ngờ gì nữa, Nga là mục tiêu chính trong các hoạt động phá hoại của phương Tây nhằm xóa sổ nền kinh tế và tiềm lực quân sự của Nga và tước đi cơ hội theo đuổi chính sách đối ngoại độc lập, ông Shoigu nhấn mạnh. Bên cạnh đó, Bộ trưởng Quốc phòng Nga cũng cho rằng các phương Tây đang khuyến khích Kiev leo thang xung đột bằng cách cung cấp thông tin tình báo và cử các cố vấn quân sự, lính đánh thuê tới Ukraine. Trong bài phát biểu ngày 2 tháng 11, Bộ trưởng Shoigu đánh giá việc liên minh với Minsk đặc biệt quan trọng trong bối cảnh căng thẳng ngày càng gia tăng trên toàn thế giới. Cuộc đối đầu với phương Tây ngày một gay gắt. Ông nói thêm rằng các đơn vị của Nga và Belarus đang huấn luyện cùng nhau. Nga và Belarus đã công bố thành lập một lực lượng quân sự chung vào tháng trước. Theo Bộ Quốc phòng Belarus, khoảng 9.000 binh sĩ Nga và 170 xe tăng sẽ được triển khai tại nước này. Những chuyến tàu đầu tiên chở binh sĩ Nga đã đến Belarus vào ngày 15 tháng 10. Theo Reuters, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Tây Ban Nha José Manuel Álvarez hôm 2 tháng 11 đã bàn giao 30 xe cứu thương cho Ukraine sau chuyến thăm thị trấn Markiv thuộc Kiev, nơi bị ảnh hưởng nặng nề bởi pháo kích Nga. Bộ Ngoại giao Tây Ban Nha cho biết, ông Álvarez đã đi tàu hỏa từ Zeminsk của Ba Lan đến thủ đô Kiev. Tại đây, nhà lãnh đạo cam kết sẽ hỗ trợ Ukraine trong việc tái thiết cơ sở hạ tầng quan trọng sau các đợt tấn công của Nga. Ngoài ra, Ngoại trưởng Tây Ban Nha dự kiến sẽ hội đàm với người đồng cấp Ukraine Dmytro Kuleba và Thủ tướng Denis Shmyhal. Chia sẻ với Sky News, cựu Thủ tướng Anh Boris Johnson cho biết ông không nghĩ rằng Tổng thống Nga Vladimir Putin sẽ triển khai vũ khí hạt nhân chiến thuật trong chiến dịch quân sự đặc biệt ở Ukraine. Thông điệp trên được ông Johnson đưa ra khi có nhiều ý kiến cho rằng ông chủ Điện Kremlin có thể tung một đòn giáng như vậy giữa lúc Ukraine giành lại nhiều lãnh thổ từ lực lượng Nga. Trong cuộc phỏng vấn với Sky News, ông Boris Johnson nói rằng tôi không nghĩ ông ấy sẽ làm như vậy.
sẽ thật điên rồ nếu điều đó thành sự thật. Cựu Thủ tướng Anh nhận định sử dụng vũ khí hạt nhân đồng nghĩa với việc ông Putin rút Nga khỏi nhóm các quốc gia văn minh. Cũng theo ông Johnson, hành động dùng khí tài hủy diệt là thảm họa toàn diện đối với Nga. Nước này sẽ rơi vào cảnh đóng băng kinh tế. Ông Putin có thể sẽ đánh mất nhiều sự ủng hộ trên toàn cầu. Đề cập đến khu vực châu Phi, cận Sahara, châu Mỹ Latin và Nam Á, ông Johnson nói những sự ủng hộ tại đây sẽ biến mất nếu ông Putin dùng vũ khí hạt nhân. Ông ta cũng sẽ đánh mất sự bảo trợ của Trung Quốc, và ở chính Nga, hành động của ông Putin có thể kích động hỗn loạn, ông Johnson nói. Cựu Thủ tướng Anh lưu ý thêm, sẽ có những phản ứng khác nhau nếu Tổng thống Nga dùng vũ khí hạt nhân, bao gồm xuất phát từ NATO và các quốc gia P3 như Mỹ, Anh và Pháp. Dù vậy, ông Johnson tái khẳng định, rất khó xảy ra chuyện ông Putin phát động tấn công hạt nhân. Cựu Thủ tướng Anh nói thêm, thế giới đang bước vào thời điểm quan trọng. Đề cập đến cách giải quyết xung đột Nga-Ukraine, cựu Thủ tướng Anh cảnh báo, một số ý kiến khuyến khích Ukraine đạt được thỏa thuận với Nga, bao gồm nhượng bộ một số lãnh thổ, có thể khuyến khích ông Putin có nhiều hành động khiêu khích hơn. Ông Johnson nói thêm rằng, sẽ rất khó để Kyiv chấp nhận bất kỳ thỏa thuận nào để dừng lại ở việc Nga hoàn trả các lãnh thổ đã kiểm soát ở Ukraine kể từ khi chiến dịch quân sự đặc biệt nổ ra hôm 24 tháng 2. Cựu Thủ tướng nhấn mạnh, cuối cùng, người Ukraine sẽ giành chiến thắng trong cuộc xung đột với Nga. Các nước phải thể hiện sự kiên nhẫn chiến lược và tiếp tục hỗ trợ Ukraine, ông nói thêm. Theo Reuters, đệ nhất phu nhân Ukraine Olena Zelenska hôm 2 tháng 11 cho biết, đất nước của bà sẽ bị phá hủy nếu tình đoàn kết trên thế giới bắt đầu bị phai nhạt. Tuy nhiên, bà Zelenska vẫn tin rằng lẽ phải sẽ thắng và Ukraine sẽ tiếp tục nhận được sự ủng hộ của thế giới. Tôi tin rằng lẽ thường, sự đồng cảm và các mối quan hệ gắn kết giữa các nước sẽ chiến thắng. Tôi không tin sự ủng hộ dành cho Ukraine đang giảm dần. Bà Zelenska nói với Reuters trong một cuộc phỏng vấn bên lề hội nghị thượng đỉnh Web Lipson, một sự kiện công nghệ lớn nhất châu Âu. Bên cạnh đó, bà Zelenska cho rằng thế giới cần phải tăng cường các biện pháp trừng phạt đối với Moscow mới có thể ngăn các hoạt động quân sự của nước này tại Ukraine. Kể từ khi Nga bắt đầu chiến dịch quân sự đặc biệt tại Ukraine, phu nhân của Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky đã sử dụng vai trò của mình để duy trì mối quan hệ ngoại giao với các nhà lãnh đạo thế giới và nâng cao nhận thức về cái giá phải trả của xung đột. Chuyển sang một số tin tức đáng chú ý khác. Trong cuộc phỏng vấn với Bloomberg, Bộ trưởng Tài nguyên Úc Madeleine King cho biết sự hợp tác giữa Úc và Mỹ có khả năng chấm dứt sự phụ thuộc của các nước phương Tây vào nền sản xuất đất hiếm của Trung Quốc. Đáp lại hôm 1 tháng 11, phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Trung Quốc Triệu Lập Kiên nói, chúng tôi đã tiếp nhận thông điệp của Úc. Trung Quốc luôn tin rằng các quốc gia nắm giữ tài nguyên khoáng sản quan trọng cần đóng vai trò tích cực trong việc đảm bảo an toàn và ổn định của các chuỗi công nghiệp và chuỗi cung ứng liên quan. Hồi tháng 6, công ty Linnart Rare Earth, đơn vị chế biến khoáng sản lớn nhất thế giới của Úc, đã ký một hợp đồng trị giá 120 triệu đô la với Bộ Quốc phòng Hoa Kỳ để xây dựng một cơ sở xử lý đất hiếm ở Texas. Những diễn biến trên xảy ra giữa bối cảnh kể từ khi nguồn cung bị gián đoạn do đại dịch Covid-19. Các quốc gia phương Tây, Nhật Bản, Liên minh châu Âu và các nước khác đã quan ngại nhiều hơn về nguy cơ phụ thuộc vào nguồn cung đất hiếm của Trung Quốc, do Bắc Kinh đang chiếm tới 90% sản lượng đất hiếm sản xuất trên toàn cầu. Trong một sự kiện diễn ra tại Nhà Trắng vào hôm 2 tháng 11, Tổng thống Joe Biden đã ca ngợi nỗ lực của chính quyền trong việc tạo việc làm cho người dân. Tại đây, ông đã gặp gỡ đại diện các công đoàn và công ty. Các bên đã hỗ trợ ông Biden triển khai kế hoạch về đào tạo lực lượng lao động trong đa dạng lĩnh vực. Ông cũng tán dương các công ty trong các lĩnh vực băng thông rộng, ngành xây dựng và ngành điện đã hỗ trợ sáng kiến tạo việc làm của ông, tạo điều kiện để Mỹ lấy lại lợi thế cạnh tranh. Phát biểu trên được Tổng thống đưa ra chỉ vài ngày trước khi cuộc bầu cử giữa kỳ của Mỹ diễn ra vào ngày 8 tháng 11. Trong đó, các đảng viên Đảng Dân Chủ đang nỗ lực giữ đa số ghế trong Quốc hội. Hôm 2 tháng 11, chia sẻ với truyền thông Thổ Nhĩ Kỳ A-News, Tổng thống Tayyip Erdogan bày tỏ mong muốn duy trì quan hệ với Israel dựa trên sự hiểu biết lẫn nhau, bất kể kết quả bầu cử tại nước này như thế nào. Thông điệp trên được ông Erdogan đưa ra giữa lúc cựu Thủ tướng Israel Benjamin Netanyahu có thể trở lại cầm quyền và quan hệ song phương đã tan bằng. Được biết, Tổng thống Israel Isaac Herzog đã đến thăm Ankara trong năm nay. Đây là chuyến thăm Thổ Nhĩ Kỳ đầu tiên của một nhà lãnh đạo Israel kể từ năm 2008. Ông Erdogan nói, dù kết quả bầu cử tại Israel có như thế nào, chúng tôi vẫn muốn duy trì quan hệ với Israel trên cơ sở bền vững dựa trên sự tôn trọng lẫn nhau vì lợi ích chung. Được biết,
Thủ tướng Netanyahu đại diện cho Liên minh cánh hữu của Israel. Người Palestine và các nước láng giềng Ả Rập đang lo lắng sự trở lại của ông có thể làm gia tăng căng thẳng trên khắp Trung Đông. Quan hệ giữa Israel và Thổ Nhĩ Kỳ đã trở nên căng thẳng suốt hơn một thập kỷ, với việc Ankara đã trục xuất đại sứ của Israel sau cuộc đột kích năm 2010 của Israel và một tàu viện trợ tới Gaza, khiến 10 công dân Thổ Nhĩ Kỳ thiệt mạng. Quan hệ ngoại giao được khôi phục vào năm 2016, nhưng 2 năm sau, Thổ Nhĩ Kỳ đã triệu hồi các nhà ngoại giao của mình khỏi Israel và trục xuất các đặc phái viên của Israel khi lực lượng Israel triệt hạ một số người Palestine tham gia biểu tình ở giải Gaza. Reuters đưa tin hôm 2 tháng 11, chính phủ Ethiopia và các lực lượng ở khu vực Tigray đã đạt được bước đột phá sau 2 năm nội chiến, khiến 2.000 người thiệt mạng, hàng triệu người phải di rời và hàng trăm người phải đối mặt nạn đói. Chỉ hơn một tuần sau các cuộc đàm phán hòa bình chính thức do Liên minh châu Phi AU làm trung gian, bắt đầu tại thủ đô Pretoria của Nam Phi, đại biểu của hai bên đã ký một thỏa thuận được quan chức AU mô tả là chấm dứt vĩnh viễn các hành động thù địch. Olusegun Obasanjo, trưởng nhóm hòa giải của AU cho biết, hai bên trong cuộc xung đột Ethiopia đã chính thức đồng ý về việc chấm dứt các hành động thù địch, cũng như đồng ý các giải pháp có hệ thống, trật tự và sẵn sàng phối hợp với nhau. Tin tức vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình ngày hôm nay. Ngọc Anh xin cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại trong các bản tin sau.